Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta đang ở Phong Nha, đang ở nhà một người rất là đặc biệt, chính là người đã tìm thấy và khám phá hang Sơn Đông. Chú tên là Hồ Khánh, chào chú. In 2021, I randomly booked a homestay in the Phong Nha area. I soon found out it was more than just a wonderful homestay. It was the house of the discoverer of Sơn Đông, the largest cave in the whole world, Mr. Hồ Khánh. How's that for serendipity? 4 years later, we had a chat over a cup of tea. Chú có thể kể về ngày mà chú tìm thấy hang Sơn Đông lần đầu tiên không? Xin chào mọi người, tôi là Hồ Khánh, người phát hiện ra hang Sơn Đông. Tức là năm 1990, Vâng, tôi đi một chuyến trầm hương. Thì quá trình đi rừng, vì tôi là một người rất yêu thích về cảnh thiên nhiên và hang động, cho nên cùng ngày đó khi tôi thấy một một hố sụt, tôi nghi ngờ đây sẽ có một hang động, và ngày đó tôi sẽ tìm đến và phát hiện ra một cửa hàng. Chính tôi là người phát hiện ra cửa hàng Sơn Đông. vâng. Nhưng mà theo cháu biết là sau cái ngày đầu tiên đó đã mất rất lâu để mà các những người chuyên gia sang Việt Nam mà chú lại hướng dẫn họ đến hang Sơn Đông. Chú có thể kể tiếp về những ngày sau lần đầu không? Từ năm 90 đó, khi tôi thấy cửa hàng của Sơn Đông, và sau đó tôi cùng gác lại nghề đi trầm hương và không quay lại ở khu vực đó, rừng đó nữa. Thì đến sau này một thời gian lâu, đến 2003, khi đó hiệp hội của hang động Hoàng Gia Anh tới làm hang động ở khu vực Phong Nha. Đấy. Từ đó họ có người giới thiệu và cùng giới thiệu để tôi đi làm hang động. Từ đó tôi đi làm nghề hang động, và quá trình thời gian mấy chục năm để quay lại một hang Sơn Đông đó là một điều rất khó khăn. Đấy. Thì hang động bảo mình cố gắng, Khánh sẽ cố gắng tìm lại. Thì sau này đều có đi tìm lại đến 2 lần nào thì không thành công. Thì đến năm 2008 thì tôi quyết định sẽ quay lại một lần nữa tôi tìm. Thì không ngờ 2008 tôi quay lại tìm thì chuyện đó rất thành công. Thì sau tôi quay về, thì thời điểm đó quê tôi nghèo lắm, không có điện thoại đâu. Đấy, chưa có điện, không có điện thoại, phải về ở bưu điện đấy của huyện mới điện ra cho trường đại học của Hà Nội, gọi là khoa địa chất, để báo lại cho hầu ở bên Anh. Đấy là tôi đã tìm ra cái hang đó rồi, cửa hang đó rồi. Đấy, thì tinh tiết nói như vậy. Thì sau trường đại học, trường khoa địa chất đó điền sang cho hiệp hội, thì hiệp hội họ trả lời là 2009 sẽ quay qua làm hang động. Vâng. Thì sau này họ quay lại đúng lịch giống như hẹn là tháng 3 của năm 2009. Thì quay ngày mùng 6 thì quay lại ở, tôi sẽ dẫn vào ở hang động đó. Thì hồi xưa mà mình đi rừng là đi rừng xuất phát từ ở nhà này, cho nên qua đó là phải 4-5 ngày. Còn sau này thì đường giao thông họ làm rồi, thì đến ngày đầu đấy, năm 2009, tôi nhớ không sai là ngày mùng 6 của 2009 tháng 3 thì đem hiệp hội vào nằm ở hang hén. Xong đến ngày mùng 7 tôi đem vào cửa hàng thì họ hét toáng lên liền. Hiệp hội họ hét toáng lên và họ rất kinh nghiệm. Vâng. Đúng rồi, đúng là hang này sẽ lớn nhất khu vực này, nó có thể lớn nhất thế giới. Những cái hang khác ở khu vực này thì chú đã tìm những cái khác không? Hang động ở Phong Gia tôi làm rất nhiều, bất kể cái hang nào tôi cũng biết hết. Vâng. Đấy, cho nên tính ra phải mấy trăm cái chứ không phải là tính hàng chục. Cho nên các hang động kể cả giờ đem vào du lịch rồi có cái chứ đem vào du lịch chưa, bất kể nói hang nào, địa điểm nào, dài sâu bao nhiêu tôi biết hết. Vâng. Đấy, chứ không phải là chắc sơn đâu. Dạ, vâng. Cháu cảm ơn rất nhiều. Bây giờ đổi chủ đề một chút. Đang ở nhà chú Hồ Khánh. Chú đã mở một cái homestay này rất là đẹp và rất yên bình ngay bên cạnh sông. Chú có thể giới thiệu một chút về nó, khi nào mở và vân vân. Xin chào các bạn, tức là từ khi năm 2009 đấy, thì hang Sơn Đông đến 2010 được công bố, thì từ đó khách du lịch mới tới Phong Gia. Thì sau đó tôi sẽ có ý nghĩ ra sẽ làm một homestay ở khu vực này, là vì ở khu vực Phong Gia chưa có homestay nào hết. Thì tôi cũng nghe trên đài báo làm ở trong kia, rồi tôi cũng học hỏi và làm, để tức là mình đón nhận khách du lịch trong nước cũng giống như ngoài nước.
đấy thì để quê hương mình, và từ đó là giờ hang Sơn Đoòng và các hang động khác cho nên khu vực phát triển, cho nên tôi có mở một homestay đấy thì cùng ở địa phương. Đấy, tất nhiên là nó rất yên bình, nó không phải là dồn dịp đấy, mà nó được cái là yên bình với là thân thiện với môi trường đấy. Và các bạn ở khi tôi mở ra là các bạn nước ngoài đến rất nhiều, là các nhà văn đấy, rồi các nhà họ đam mê hang động, rồi các nhà thơ là họ tới nghỉ và để và cùng trò chuyện, vì họ muốn trực tiếp để với một con người đã phát hiện ra các cái hang động, và nhất là đặc biệt nhất là hang Sơn Đoòng, thì tất nhiên họ sẽ muốn gặp gỡ để tâm sự và chuyện trò, và từ đó tôi cũng rất vui. Đấy, cho nên tôi cũng mong muốn rằng á là sau cuộc trò chuyện này thì các bạn nào chưa biết mà cùng xem được cái cánh này á thì cũng mong đến ủng hộ, tức là tới nghỉ ở homestay tôi, và cũng đó là một điều rất ủng hộ để rồi homestay tôi là càng ngày càng phát triển cho tốt đẹp. Vâng, chú Hồ Khánh mời các bạn sang cái homestay này rất là tuyệt vời. Mình thì đã ở đây lần đầu tiên vào năm 2021. Bây giờ hai năm này là lần hai, và lần thứ ba có lẽ cháu sẽ ở đây sau này. Bây giờ cho cháu hỏi là nếu mà ví dụ có khách muốn vào thiên đường hoặc là những cái hang động mà mở cho khách du lịch vào ấy, mà người ta muốn có một người hướng dẫn đặc biệt mà biết rất giỏi về tất cả các hang như chú, thì chú có dịch vụ đấy không để làm tour riêng? Tức là làm được mà. Dạ, mình vâng. làm được. Vâng. Dân bản địa là mình có thể giới thiệu được, và mình Dạ. hiểu rất rõ của từng khu vực. Dạ. Đấy, hoặc là với cách cái bản năng đi đứng của khi đi rừng, để hoặc là đi các treo bức hang động, mà cách để các nhịp thở, với cách đi để cho dưỡng sức cho nó khỏe với những người có thể tuổi cao á. Vâng. Những người khách đến họ có biết chú là ai không ạ? Thực tế như thế này, khi mở homestay thì tất nhiên mình đón rất đại trà trong nước cũng giống như người nước ngoài. Dạ. Đấy. Nhưng mà số cao á, với tỷ số nó cao á, thì những người tới đây là họ chủ yếu họ xem cái thông tin của mình. Đấy. Cho nên người dân cũng có người rất hiếu kỳ, họ muốn đến ở để trực tiếp ngay ở là con người phát hiện ra hang động của Sơn Đông ạ. của Sơn Đoòng, là của Phong Nha, và đem lên kinh tế ở khu vực lên. Vâng. Đấy, và để họ trò chuyện, nên chủ yếu người nước ngoài là đa số họ rất rõ, và họ xem những cái cánh họ gõ lên trên mạng là gọi là người nào phát hiện ra hang động là lên Hồ Khánh, cái là bắt đầu họ chủ yếu tìm đến. Sau cái lần đầu tiên mà mình ở đây năm 2021 thì mình mới biết là chú là ông Hồ Khánh. Sau đó về thì đã bấm chữ Hồ Khánh và Wikipedia có một bài rất là dài. Sau đó năm nay quay lại thì biết luôn, còn năm 21 chỉ là tình cờ thôi, có thể gọi là Việt Nam gọi là có duyên. Cũng đó là một sự ngẫu nhiên cho nên cũng tình cờ. Vâng, vâng. Cho nên sau cuộc trò chuyện này chú cũng mong rằng cháu sẽ giới thiệu đến cho chú khách tới nghỉ, để đó một điều cũng là giúp chú để cho nó kinh tế nó ổn định hơn, và cùng để cho nó vui vẻ trong cuộc sống. Một câu hỏi cuối cùng, và cảm ơn chú đã dành thời gian hôm nay rất nhiều. Cuộc sống của chú đã thay đổi như thế nào từ khi mà phát hiện ra hang động lớn nhất thế giới là Sơn Đông? Cuộc sống của tôi từ khi bắt đầu quê hương tôi thì hồi trước tôi đã nói với đoạn đầu rồi, rất nghèo. Dạ. Đấy, cũng giờ khi nền kinh tế làm hang động và phát hiện ra cả cái hang động giống như mà đặc biệt lớn nhất là hang động Sơn Đoòng, từ đó không phải là riêng tôi mà đem nền kinh tế chung của nhà nước hoặc là của tỉnh Quảng Bình, và đặc biệt rất là Phong Nha, là cuộc sống nó thay đổi đấy, và tiến triển rất tốt đấy. Cho nên cuộc sống đó là cùng rất dựa vào là khách du lịch, để khi các hang động mở ra để đem khách về cho quê hương mình, và tôi rất vui trong cái cách làm việc của du lịch như vậy. Vâng, cảm ơn chú rất nhiều, cảm ơn các bạn đã theo dõi, và có cơ hội để đến Phong Nha thì homestay Hồ Khánh của chú Hồ Khánh mà đã phát hiện ra hang động Sơn Đông là nơi tuyệt vời nhất để mà các bạn ở lại Phong Nha. Chào các bạn và hẹn gặp lại trong tập tiếp theo. Cảm ơn chú ạ. Vâng, mời chú.